Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một món bánh hấp theo cái cách đơn giản nhất luôn á. Mời các bạn đăng ký kênh để theo dõi các video của mình nha. Thì mình dùng đây là 200g bột mì đa dụng. Bột mì đa dụng hiệu nào cũng được ha, mình lừa bằng cái chén á. 120g đường, thì mình thấy cái lượng đường vậy là vừa luôn á. 6g bột nở hay là 2 muỗng cà phê bột nở. Chút xíu muối cho cái bánh của mình nó đậm đà. Rồi tiếp tục thì mình dùng một ống vani dạng bột. Các bạn có thể dùng dạng nước. Và 2 cái trứng gà. Trứng gà này là loại to. 2 trứng này là 120g luôn. 20g dầu ăn hay là 2 muỗng canh dầu ăn. Bơ thực vật thì chút nữa mình lừa 1 muỗng. Rồi mình dùng tiếp đây là sữa tươi, thì mình dùng 150ml sữa tươi. Các bạn dùng có đường hoặc là không đường đều được ha. Trước hết thì mình đập 2 cái trứng gà mình cho vô trong cái thau nè. Với cái cách làm bánh hôm nay của mình không cần đánh bông trứng luôn, các bạn không cần mái cũng làm được. Cho muối vô trong trứng. Mình cho ống vani vô để tạo cái độ thơm cho bánh. 1 lát chanh cho cái trứng nó không có bị tanh ha, cái bánh của mình nó thơm hơn. Rồi mình sẽ dùng cái phới lòng này mình đánh cho nó nhanh. Các bạn không có thì mình đánh bằng tay cũng được ha, không cần phải máy. Và trong lúc đánh thì mình cho đường vô. 120g đường mình sẽ chia nhỏ ra để mình cho nó dễ trộn thôi chứ không gì hết. Cho hết đường thì các bạn đánh đến khi nào đường nó tan hết hoàn toàn. Đó, mình đánh đường nó tan nè. Thì các bạn đánh sao mà mình thấy cái trứng á, nó màu vàng nhạt là được à, nó không có quá đậm màu. Rồi mình đánh vậy là được rồi ha, không cần đánh bông. Đó, các bạn thấy cái trứng nó đường nó tan, nó thành cái màu vàng nhạt vậy nè. Rồi mình sẽ vét xung quanh nè, tại vì đường nó sẽ bám xung quanh cái thau á, thì trứng của mình nó sẽ có cái hỗn hợp hơi lỏng vậy nè. Bây giờ mình sẽ gây bột vô. Gây hết 200g bột mì đa dụng vô, hoặc là các bạn dùng bột mì số 8. Rồi mình cho 2 muỗng cà phê bột nở vô đây. Bột nở thì mình dùng cái hiệu baking powder nha. Gây từ từ mình cho vô trong để cho cái bột của mình nó mịn á, nó không có bị lợn cợn. Một chút nữa mình dễ trộn. Gây hết vô luôn. Rồi các bạn lấy sữa mình cho vô luôn. Rồi tiếp tục mình đánh sơ lại để cho bột nó đều. Trộn sơ ha, trộn trước. Tại vì mình đánh liền thì bột nó bị văng ra ngoài á. Rồi bây giờ mình sẽ đánh nè. Đánh xong thì bột bây giờ nó đều rồi nè, các bạn vét xung quanh cái thau trở lại ha. Đó, mình thấy cái hỗn hợp bột của mình nó sẽ có những cái bong bóng nhỏ nhỏ. Và cái bột lúc này nó sẽ loãng, nó không có bị đặc ha. Mình sẽ cho 2 muỗng canh dầu ăn vô. Tiếp tục 1 muỗng canh bơ vô, 15g bơ. Rồi mình sẽ trộn đều. Bơ này các bạn làm nóng cho nó chảy ra trước cũng được, nếu không thì mình cho trực tiếp vậy luôn. Và mình phải trộn cho bơ nó tan đều ha. Thì mình lấy cái cối mình đánh tiếp. Tại vì có cái máy đánh trứng thì các bạn đánh nó sẽ nhanh hơn, còn không có thì mình đánh hơi lâu tí xíu. Đó, bây giờ bơ bắt đầu nó đều rồi đó. Đây, cái bột của mình nó sẽ có cái dòng chảy vậy nè, không quá đặc mà cũng không bị lỏng. Mình sẽ gót vô trong cái ca có cái mỏ nhọn nhọn á, để dễ gót vô trong cái chén mình hấp. Và trong lúc đó các bạn bắt trước một nồi nước sôi. Mình cho những cái chén nhỏ nhỏ hay là cái khuôn nào đó mình chuẩn bị, mình cho nó sôi nóng lên. Rồi mình hãy gót bột vô. Cái dụng cụ mà mình hấp nó phải sôi thì cái bánh của mình nó không bị chai ha, nó nở đều.
Gót vô thì mình gót khoảng chừng 8 phần chén thôi là vừa. Đậy nắp lại, phủ cái khăn để cho mồ hôi nó không bị nhiễu xuống. Và mình hấp 20 phút với lửa vừa, không cần lớn. Đúng 20 phút, tính từ nước đã sôi, mình sẽ tắt bếp và mình mở hé cái nắp nồi ra từ từ. Wow, cái bánh của mình ngon nè các bạn, nó nở bung và nó nứt luôn nè. Rồi, bây giờ mình sẽ lấy bánh ra chờ cho nó nguội ha. Đây, bánh của mình sau khi mình lấy ra và nó cũng nguội bớt rồi nè. Bây giờ nó cũng còn hơi ấm ấm chứ không có nóng. Các bạn thấy cái bánh nó có cái màu vàng tự nhiên rất là đẹp mắt ha. Bánh thì mềm, bề mặt bánh thì láng bóng, có nở tai. Còn cái bánh này không nở, không có bung cánh nhưng mà nó rất là xốp và nó láng mịn nó trên bề mặt luôn. Cái bánh tróc lóc à. Tại vì nãy mình có hấp cái chén trước đó các bạn, nên cái bánh của mình nó tróc lóc và nó không có bị dính nha. Và các bạn thích cái bánh mà nó có tai nhiều hơn á, thì mình dùng cái cây dao mình nhúng vô chanh rồi mình gạch hình chữ thập lên cái bánh thì cái bánh nó sẽ nở tai đều. Mà mình thích cái bánh vậy hơn á. Đó, ngon quá trời luôn nè. Cái bánh hấp mà nhìn không thua gì cái bánh nướng đâu. Và không cần đánh bông trứng luôn, cái bánh vẫn xốp nở đều. Đó, ở bên trong nè các bạn nhìn thấy nó xốp không? Nó xốp ngon quá à, giống như cái bánh bò bông vậy đó. Xốp mềm, không bị chai. Đó, nó nở đều luôn á. Rồi, xin mời các bạn cùng ăn ha. Mình thấy cái bánh này nó ngọt, cái độ ngọt vừa nè. Và thơm, không có nghe mùi trứng. Ăn rất là ngon và vừa miệng luôn, có cái độ béo thơm của sữa. Nếu các bạn thích ngọt hơn, có thể tăng lên chút xíu đường nữa, hoặc là giảm chút xíu nếu như thích ngọt ít. Đó, xung quanh bánh nè, không bị chai nè. Bánh nở tai đều, rất là xốp và ngon luôn. Với cái công thức mới này không cần đánh trứng bông mà bánh vẫn nở bông đều. Và công thức cũng đơn giản nữa, thì mời các bạn hãy như là đăng ký kênh để xem các video mới nhất và miễn phí từ kênh nha. Cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ các video của mình. Xin chào, hẹn gặp lại video tiếp theo.